Hi, chào các bạn. Chúc các bạn một ngày vui vẻ ha. Mình tưởng là up một clip là xong rồi, ai nhờ đâu mấy bạn có bạn comment kêu là chiều có đồ ăn, tối kể chuyện ma được không? Thấy thương quá cho nên là mình lên mình kể cho các bạn nghe một câu chuyện. Mình cũng thật sự nhiều chuyện mà phải cho mình nghĩ ra mình mới kể được, chứ không thể nào mà mình có thể kể mỗi ngày nhiều đến như vậy. Nhưng mà vì mấy bạn thích cho nên là Tân cũng xin phép kể chuyện cho các bạn nghe. Cái câu chuyện ngày hôm nay á, có một phần nữa Tân tặng đến một người bạn, comment của Tân ở dưới. Người bạn này á là lâu rồi không nói chuyện, nhưng mà ngày xưa cũng là một ca sĩ đi diễn. Thì bạn là bạn của Tân, tên là Vi. Thì cảm ơn Vi đã ủng hộ kênh lâu nay ha. Kênh này kênh của Tân, cho nên có gì chia sẻ cho bạn bè nhiều hơn. Câu chuyện này á, nó không phải một câu chuyện về ngành đi diễn hay là gì hết. Nó là một câu chuyện về tuổi thơ của Tân. Thì hồi nhỏ nhà của Tân là ở trong một cái hẻm lao động. Hẻm đó là rất là nhiều người dân tứ xứ người ta về đó người ta ở. Thì bà ngoại của Tân á, theo Tân được biết bà ngoại của Tân, hẻm nhà ngoại của Tân đã ở đó từ cái hồi mà bà ngoại còn rất là trẻ. Bà ngoại Tân là đi chạy giặc từ miền Trung vào trong Sài Gòn để mà sinh sống. Thì ngày xưa mấy bạn biết á, những cái hẻm lao động nhà á, chỉ là có cái gác lửng thôi, chứ là không có đúc hay là không có nhà cao tầng như bây giờ. Thì trưa nào cũng vậy, như là những buổi trưa hè á, thì nhà hay gửi Tân, lúc nhỏ gửi Tân qua bên đó để mà bà ngoại trông. Thì khi bà ngoại trông Tân vậy á, thì cứ trưa nhà ngủ còn Tân không có ngủ. Tân hay lên cái gác mà ra ngoài lan can á. Thì khi ra lan can đó, Tân có nhìn qua nhà đối diện. Cái nhà đối diện á, là mình nói với các bạn dễ hiểu, nó cái khoảng cách giữa Tân và ở nhà đó, cái hẻm rất là nhỏ. Cái khoảng cách giữa Tân và ở nhà đó giống như mấy bạn đang ngồi coi Tân kể chuyện á, nó gần đến như vậy. Có nghĩa là nếu cái một người đó xuất hiện trước mặt Tân, nó gần y chang giữa Tân và bạn vậy á. Thì Tân lên đó chơi rất là nhiều lần rồi, rất là nhiều năm rồi, không có chuyện gì xảy ra. Cho đến buổi trưa hôm đó Tân lên chơi thì Tân lấy một cái cây đũa, Tân dọc cái chậu hoa. Đang dọc thì nhìn lên Tân thấy một cái hình, Tân thấy hình hài một cô gái xõa tóc dài ngồi ngay trên cái lan can đó. Cô đó bận đồ của người là cô đó xõa tóc dài, nhưng mà cô đó bận đồ của người Hoa. Thì lúc này Tân sợ lắm, một cái cảm giác mà giữa buổi trưa nó nóng như vậy, mà cái cảm giác lạnh á, nó lạnh từ cái lỗ tai bên này, mình nhớ không bao giờ quên á. Nó lạnh từ cái lỗ tai bên này mà nó kéo dài xuống xương sống sau của mình á. Cái cảm giác rất là sợ mà Tân thét lên, Tân chạy vô xuống dưới để mà la lên. Thì khi mà Tân thét lên, Tân chạy xuống vậy, thì nguyên một nhà ngoại của Tân dậy hết. Thì có bà ngoại, ông ngoại, dì của Tân này kia mới hỏi là mày có chuyện gì mà chưa không ngủ mà mày lên mày la hét vậy. Thì Tân mới nói là con thấy người đó là ma. Thì Tân khẳng định, Tân xác định là ma. Tại vì lúc đó thật sự là Tân cũng mơ hồ không biết là ma hay là người, nhưng mà Tân xác định ai mà để tóc dài mà ghê gớm, nhìn ghê là Tân gọi là ma là quỷ hết. Thì bà ngoại Tân mới lên coi. Bà ngoại xuống, bà ngoại nói ông ngoại có gì đâu, khùng, nhà người ta. Thì Tân bình thường khi ngoại nói nhà người ta, Tân bình thường, Tân nghĩ là đó là người ta. Nhưng mà đến chiều tối á, Tân đi với bà ngoại ra ngoài cửa, thì cái người chủ nhà đó đi ra mới nói chuyện với ngoại mới hỏi là ủa sao để hình nộm ma đơ canh, cái hình đốt với tiền vàng bạc ở đó là chi vậy. Thì lúc này Tân mới thấy kỳ, Tân mới nhìn bà ngoại, mà bà ngoại đang nói chuyện bên đó. Thì cái bà bên đó bà nói là tôi đốt cho con gái của tôi, nó mất rồi, bữa nay giỗ nó, tôi đốt cho nó. Thì tôi đốt hình cái giá tiền vàng bạc, hình con ma đơ canh nó xuống thôi. Thì cái áo là cái áo bông của người Hoa đó, áo bông người Hoa tụi tôi thích đó. Thì Tân rất là sợ nha bạn. Khi mà Tân về nhà, Tân nói ngoại ơi, hồi sáng con thấy không phải là hình nộm ma đơ canh, mà không phải là cái hình nộm người Hoa, mấy bạn biết không.
hình mà nam nữ á, bằng giấy á, mà ta đốt á. Theo cái lời tả không, Tân không thấy cái người đó, mà rõ ràng Tân thấy một cô gái đàng hoàng, bận đồ hoa, tóc dài, cái tóc còn thấy lai tóc mà, thì làm sao mà là cái hình để đốt được. Thì Tân mới kể cho ngoại nghe, thì ngoại nói thôi đừng có nói nữa, mấy cái chuyện đó lỡ thấy thì thôi, ngày mai lên chùa với ngoại, để ngoại lên chùa tụng kinh đi, chứ thấy mấy chuyện đó không có hay. Thì mọi chuyện tưởng nó dừng ở đó, nhưng mà thật sự thì không. Cái câu chuyện này nó buổi tối thì ông ngoại của Tân á đi ra đó hút thuốc. Thì bình thường ông ngoại hay chơi chậu lan ở ngay cái lan can đó, ra hút thuốc. Rồi đang kể tự nhiên có cọng tóc dài ở đâu ghê. Ám ảnh. Đi ra hút thuốc. Thì lúc này ông ngoại Tân á cũng thét lên. Nhưng mà lúc này ông ngoại thét thì người nhà không chỉ chạy ra mà sớm chạy ra luôn. Cái sớm nó chạy ra luôn. Thì cái cô đó là cô Mai bán bột chiên. Cô tên Mai bán bột chiên. Cô mới hỏi là ông bị gì chởnh vậy, thì người lớn tuổi á, sợ bị gì. Thì ông ngoại xuống, ông mới qua gõ cửa nhà đó. Ông ngoại nói là ủa con nhỏ là ai vậy? Nổi da gà, sợ quá. Con nhỏ là ai vậy? Thì cái bà chủ nhà bà cũng không hiểu ông ngoại của Tân đang nói gì. Bà nói con nhỏ nào? Cái con nhỏ mà áo đầm hoa mà để tóc dài mà ngồi ngay trước lan can này nè. Thì bà lúc này mặt bà cũng xanh. Ông ngoại nói bây giờ nó là ai thì nói, để mà có chuyện gì tôi thấy nó không phải người rồi đó. Thì bà mới nói là cái người đó là ai tôi không biết, nó không phải con gái tôi, mà từ khi tôi mua cái bộ, coi nè, da gà nổi nè, lông dựng đứng. Trời mưa mà đi kể chuyện ma gửi cho mấy bạn. Thì mình tiếp theo câu chuyện ha. Cái lúc đó cái bà đó bà mới nói là cái từ lúc mua cái áo quan đi đốt cho con gái bà đó, thì trong nhà bà xuất hiện một người con gái như vậy đi tới đi lui. Lúc ban đầu bà nghĩ đó là con gái của bà, nhưng mà thật ra không phải. Thì cái điều này nó quá là kinh khủng đi. Cho nên á là sớm mới nói á, có bao giờ là ở đây có người chết hay không. Và tại vì bà này bà dọn về nhà này là bà ở đó giờ bà không có sửa, bà cũng không có đập. Mà cái khu nhà là khu nhà cũ của người Hoa nha. Mình nhắn mấy bạn hiểu, khu nhà cũ của người Hoa có nghĩa là nhà ngày xưa rất là nghèo bạn. Mình mua được căn nhà thành phố mình về là mừng rồi, bạn đừng có mơ là xây sửa. Chứ là ngày xưa nhà người ta sập sệ gác lửng không à. Thì khi mà gọi công an phường vô đó, thì người ta đục ngay cái chỗ mà cái lan can đó, thì người ta không thấy gì hết. Nhưng mà người ta thấy một số cái vật dụng của con gái người Hoa cũ, như là cái lược, cái khăn, và những cái cọng dây thun mà lại nằm trong xi măng. Thì họ đục theo men cái đường đó, họ đục xuống dưới cái nền gạch gen gần cái cống á, thì phát hiện một cái bộ xương. Cái lúc đó là xóm của Tân rất là xôn xao cái vụ này. Phát hiện một cái bộ xương mà Tân còn nhỏ lắm. Tân chạy vô Tân coi, mà nhà cứ bắt mình vô không cho mình coi kỹ. Thì đến bây giờ cái câu chuyện nó vẫn bỏ lửng, và công an không điều tra ra được là tại sao ở dưới chân nhà nó có bộ xương đó. Tại vì có thể là bộ xương nó từ trước năm 1975, có nghĩa là cái xóm nó đã được xây dựng từ trước năm 75. Thì có thể là sau giải phóng thì vô thì không ai biết vụ án nó từ đâu ra. Nhưng cái xác đó là được chôn ở đó, là một xác nữ. Theo điều tra là hình như tầm 32 tuổi, chứ không phải là một cô gái đâu. Nhưng mà dáng hình là một cô gái, mà là 32, 33 tuổi gì đó, đi lại trong cái nhà đó. Mà hỏi kỹ bà chủ nhà thì khi bà đốt giấy tiền ngay chỗ đó, thì bà có làm bể một cái viên gạch, mà bà rút được trong viên gạch ra được một cái lá bùa. Thì sau cái chuyện đó, rất là nhiều thầy cúng rồi những người bàn tán nói là đây là cái bùa bị ếm, rồi cái nhà này là quỷ ma gì đó. Nhưng mà qua dần qua năm tháng, qua thời gian á, thì bả sống bình thường, không sao hết. Từ khi mang cái xác đi thì bả cũng kêu thầy về cúng, thì mọi chuyện nó bình thường, nó không có chuyện gì xảy ra nữa hết. Và xóm của Tân nó cũng gọi là yên ổn, nó không có một cái chuyện gì mà liên quan đến người con gái nữa. Nhưng mà nó là một câu chuyện mà làm cho Tân thắc mắc cũng suốt hơn 20 mấy năm.
20 mấy năm ròng. Tại vì lúc mình còn nhỏ mình cũng rất là muốn biết cái chuyện đó là như thế nào, nhưng mà mình cũng không thấy một tờ báo nào đăng hay là cái gì hết. Mình chỉ nghe lời đồn trong xóm, mà cũng chính mắt mình thấy quật được cái miếng xương đó lên, cái bộ xương đó lên. Thì theo mình cũng mong cho người đó được siêu thoát. Và nếu như là một cái vụ án gì đó kinh thiên động địa mà lỡ chôn thì nghiệp duyên thôi chịu. Chứ thật sự ra thì mình cũng không biết từ đâu ra cái chuyện đó, nhưng mà đã chứng kiến rất nhiều lần. Mà cũng sau cái vụ đó trong xóm những người mà dọn đồ bán hàng xóm là lâu lâu họ cũng thấy cái cô đó cũng cổ lãng vãng trong xóm, nhưng mà họ không hiểu là con nhà ai, cái lên mà họ cũng có bàn tán. Họ có bàn tán mà không có lớn. Sau cái vụ mà ông ngoại Tân la lên á thì cái vụ nó mới trở nên lớn. Các bạn thấy ghê không? Chuyện ma á, nó quanh quẩn ở đâu đó rất là nhiều những câu chuyện. Tân chỉ muốn kể những câu chuyện mà Tân chứng kiến và Tân cảm thấy Tân thấy, Tân tin thì Tân mới kể, chứ Tân không lượm lặt những câu chuyện khác để mà kể cho mấy bạn nghe. Thì nếu các bạn có thích thì hãy like, share và subscribe cho kênh Đinh Lăng Food and Horror này nha. Tạm biệt mấy bạn. Bữa nay thì cũng tương đối mệt, cho nên là Tân chỉ kể một câu chuyện và up một cái clip về ẩm thực thôi. Mong các bạn thông cảm. Nhưng mà những ngày sau thì Tân sẽ up nhiều hơn, những câu chuyện hay hơn để gửi đến mấy bạn nha. Bye bye.